Hello các bạn và chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Thì ở video lần này chúng ta sẽ thử chế một cái airport nha các bạn. Nó sẽ như thế này. Và ở clip này thì mình sẽ dùng cái động cơ cánh quạt này để đẩy cho cái tàu nó chạy nha các bạn. Thì cái này nó có 5 cánh. Đấy, đây là cái động cơ mà hôm bữa mình chế cái tàu 2 thân đó các bạn. Gắn vừa vô đây luôn. Còn về phần motor thì chính là cái motor mà mình chế cái thuyền 2 thân hôm bữa các bạn. Rất là mạnh luôn. Tiếp theo là tất nhiên là phải có ESC các bạn. Cái này thì mình phủ keo chống nước rồi. Một cục pin 3S, một cái servo. Thì sẵn đây mình cũng giới thiệu với các bạn cái dòng servo này là cái dòng servo nó có chống nước sẵn luôn nha các bạn. Xài rất là tốt luôn. Thì đây, súp gà Hoppy các bạn. Cái loại này là chống nước sẵn luôn. Các bạn chế tàu có thể mua để sử dụng nha. Rất là bền. Cuối cùng đó là một bộ TXRX này các bạn. Đây là cái bộ thời Napoleon của mình luôn. Nó sử dụng sóng FM. Tuy là đồ cổ nhưng mà rất là xịn nha các bạn. Đấy, có cả màn hình rồi tinh chỉnh này các bạn. Rất là nhiều nút luôn. Rất là nhiều chức năng hiện đại. Không thua kém gì mấy cái tay bây giờ hết. Còn về vật liệu làm thân tàu thì mình sẽ tiếp tục sử dụng cái xốp format dày 3mm nha các bạn. Đấy, một cái nguyên liệu quốc dân luôn. Ok, và không để các bạn chờ lâu nữa, bây giờ mình sẽ bắt đầu chế tạo cái tàu này luôn. Ok mọi người, thì ở đây mình đã vẽ được cái phần nóc ở trên này các bạn. Thì dài 46cm, còn chiều ngang là 18cm. Còn về cái phần vách hai bên thì ở đây mình làm theo kiểu của tàu Thái á các bạn. Đấy, hai lường luôn để coi nó có lướt nước ngon không nha các bạn. Thì chúng ta chỉ cần xây dựng được cái vách hai bên với cái phần nắp trên, là những cái phần khác chúng ta sẽ dựa trên những cái nét này các bạn, chúng ta đắp vào thôi. Bây giờ mình sẽ cắt mấy cái này ra. Thì đây mọi người, sau một thời gian đo cắt thì mình cũng đã cắt đủ một cái kit tàu rồi này các bạn. Thì gáp tới đâu thì mình sẽ show cho mọi người xem cái kích thước tới đó nha. Đấy, bây giờ mình sẽ gáp cái tàu này. Thì đây các bạn, đầu tiên mình sẽ lắp hai cái tấm vách này vào trong phần đáy nha. Thì cái tấm này dài 21cm, còn chiều rộng là 17cm. Thì mình thấy cái mũi nó hớp vô nó sẽ đẹp hơn các bạn, nên ở đây mình đã gọt cho nó bầu vô rồi nè. Thì chiều ngang ở đây là 12cm, chiều ngang ở dưới đây là 17, còn chiều cao của nó là 25cm nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiếp tục lắp cái tấm này vào. Thì đây các bạn, rất là dễ làm luôn. Thì mình đã làm xong được cái phần gầm của nó rồi. Đấy. Bây giờ mình sẽ dùng keo nến để dán mấy cái kẽ này cho nó kín nước hết luôn nha các bạn. Thì sau khi hoàn thành cái phần đáy của chiếc thuyền thì ở bước tiếp theo mình sẽ chế cái phần cánh gió để chuyển hướng cho nó nha các bạn. Thì ở đây mình sẽ dùng hai cái miếng xốp này để làm cái bánh lái nha. Kèm với đó là hai cái ống gỗng ruột của cái cây anten radio đó các bạn. Còn đây là hai cái cây móc phơi quần áo nè. Mình uốn nó ra hình dạng giống như thế này. Thì cũng đơn giản thôi các bạn. Thì mình sẽ nhét nó vô như thế này. Sau đó là gắn cái cánh gió lên đây. Bây giờ mình sẽ bắt tay vào việc làm cái phần chuyển hướng cho nó luôn nha.
Sau khi đã làm xong cái hệ thống lái này các bạn, và ở bước tiếp theo thì mình sẽ dán hai cái cánh này vào nha các bạn. Ok mọi người, như vậy là mình đã làm xong cái phần bánh lái rồi này các bạn. Thì những cái phần tiếp theo làm cũng dễ thôi, tại vì cái này là chạy bằng gió mà, chúng ta chỉ cần đặt cái quạt lên đây, quạt là ok thôi các bạn. Và ở bước tiếp theo mình sẽ dán cái nắp trên vào cho nó nha các bạn. Đây, thì mình dán nó vô đây. Đây các bạn, mình đã dán xong cái phần nắp ở trên lên cái thuyền của mình rồi. Thì ở trên đây mình có vẽ cái hình chữ nhật này các bạn, để chúng ta cắt ra, chúng ta làm cái nắp để chúng ta bỏ pin ESC cũng như là GX vào nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt nó ra luôn. Và như các bạn thấy ở đây thì mình đã làm xong cái phần kit thuyền của chúng ta rồi. Ấy. Thì bây giờ mình sẽ đem đi sơn nha các bạn. Đang thích màu hồng các bạn, sơn cho nó tông sệt tông với cái chiếc hải thân của hãm luôn. Thì sau khi sơn thì mình mới gắn cái động cơ lên đây nha các bạn. Đấy, bây giờ mình sẽ đi sơn cái tàu này. Thì đây các bạn, mình mới sơn xong này các bạn. Đấy, cái màu này rất là tươi luôn. Ok, bây giờ mình gắn cái động cơ này vào luôn cho nóng nha các bạn. Thì sau khi gắn xong cái quạt các bạn, tiếp theo mình sẽ lắp RX nè, ESC và cục pin 3S vào nha các bạn. Bây giờ để mình trang trí thêm một số cái chi tiết rồi mình sẽ đem đi test cho các bạn xem nha. Đây các bạn, đấy, rất là đẹp luôn. Ui. Ok, không để các bạn chờ lâu nữa, bây giờ mình sẽ đem đi test cho các bạn xem luôn nha. Let's go.
Thì đây các bạn, chạy không biết nó chém chúng đâu, còn có cái cùi không nè. Thôi đi về luôn nha. Ok, cảm ơn các bạn đã xem hết video này và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo. Bye bye.